Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 25 tháng 6 gồm những tin tức nổi bật sau. Trước sức ép của chính quyền Hồng Kông, tờ báo ủng hộ dân chủ Apple Daily đã bị bức tử và đây là khoảnh khắc chia tay đầy xúc động của người dân Hồng Kông sẽ được truyền tải trong ít phút nữa. Theo đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã lên án sự đàn áp của Trung Quốc đối với tờ báo này. Đến với mối quan hệ Đài Loan, hai đại kình địch Mỹ-Trung không ngừng ra sức răn đe nhau và mới đây Mỹ đã thẳng thắn bày tỏ quan điểm về quan hệ với Đài Loan, đồng thời dự đoán khả năng nổ ra chiến tranh giữa hòn đảo và Trung Quốc. Tiếp nối căng thẳng của chính trường thế giới là cuộc đối đầu của Nga và Vương quốc Anh. Cả hai nước xảy ra cuộc khẩu chiến, đấu tố nhau sau cuộc chạm trán rượt đuổi ở Biển Đen. Đây là lần đầu tiên sau chiến tranh lạnh, Nga đã nổ súng về phía NATO. Ở một diễn biến khác, Việt Nam phản đối mạnh mẽ hành động mới đây của Trung Quốc ở Trường Sa, Hoàng Sa. Xung đột ở Myanmar, biểu tình giết người vẫn không ngừng gia tăng. Kinh hoàng, tòa nhà 12 tầng ở Florida, Mỹ sập đổ trong chớp nhoáng khiến nhiều người thiệt mạng. Tất cả sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Mời quý vị đến với phần chi tiết. Mở đầu bản tin thời sự quốc tế hôm nay, chúng tôi mời quý vị cùng nhìn lại khoảnh khắc đầy xúc động của người dân Hồng Kông với tờ báo Apple Daily khi bị chính quyền Hồng Kông bức tử. Apple Daily, một tờ báo dân chủ ở Hồng Kông sau 26 năm hoạt động, đã chính thức thông báo đóng cửa vào hôm thứ Tư ngày 23 tháng 6 sau khi bị chính quyền Hồng Kông bắt giữ các giám đốc điều hành và phong tỏa tài sản của họ vào tuần trước theo luật an ninh quốc gia mới. Chủ sở hữu của tờ báo là ông trùm truyền thông Jamie Lai đã bị bắt giữ vào năm ngoái và bị cáo buộc nhiều tội danh theo luật an ninh quốc gia mới. Nhà xuất bản của tờ báo Nest Digital cho biết đơn vị rất tiếc phải thông báo rằng ấn phẩm cuối cùng dưới dạng bản in của Apple Daily sẽ kết thúc vào ngày thứ Bảy ngày 26 tháng 6 năm 2021 và phiên bản điện tử sẽ không còn truy cập được sau 11 giờ 59 phút tối cùng ngày. Nest Digital cảm ơn các độc giả đã trung thành và ủng hộ họ suốt 26 năm qua. Camera của Anadolu Agency Video News, gọi tắt là AAVN, đã bắt được khoảnh khắc chia tay đầy xúc động của các nhân viên tờ báo lúc nửa đêm. Bất chấp trời đang mưa, hàng trăm người đã xếp hàng bên ngoài tòa nhà Apple Daily ở quận Mong Kok để mua bản cuối cùng của tờ báo ủng hộ nền dân chủ này. Nhiều người dân đã hô vang, "Chúng tôi thật may mắn khi có bạn." Ngay sau đó, các nhân viên của tờ báo đã bật đèn điện thoại cùng vẫy tay chào đáp lại. "Cảm ơn bạn, chúng ta sẽ gặp nhau trong tương lai." Đây có thể sẽ là khoảnh khắc vinh quang nhất của Apple Daily khi chứng kiến được tình cảm của đông đảo độc giả dành cho họ. Trước sự sụp đổ của Apple Daily, Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm thứ Năm ngày 24 tháng 6 đã bày tỏ sự thương tiếc đối với một trong những tờ báo nổi tiếng nhất ở Hồng Kông. Bên cạnh đó, ông Biden còn đổ lỗi cho chính quyền Bắc Kinh và kêu gọi trả tự do cho các nhà báo và giám đốc điều hành của Apple Daily. Sự đàn áp không ngừng của Bắc Kinh đã khiến cho Apple Daily, một pháo đài rất cần thiết của báo chí độc lập ở Hồng Kông, hiện đã ngừng xuất bản. Đó là một ngày đáng buồn cho tự do truyền thông của Hồng Kông và trên toàn thế giới, ông Biden nói. Ngoài ra, ông Biden còn chỉ trích Trung Quốc đã gây trấn áp các phương tiện truyền thông độc lập ở Hồng Kông bằng các hành động bắt giữ, đe dọa và buộc thông qua luật an ninh quốc gia để bóp nghẹt quyền tự do ngôn luận, dập tắt những quan điểm bất đồng. Trước bình luận của Tổng thống Biden vào hôm thứ Tư ngày 23 tháng 6, EU đã tuyên bố rằng việc đóng cửa của Apple Daily làm suy yếu nghiêm trọng tự do truyền thông và chủ nghĩa đa nguyên vốn rất cần thiết cho bất kỳ xã hội mới mở và tự do nào. Trung Quốc đã vi phạm các cam kết quốc tế về việc tôn trọng quyền tự chủ của Hồng Kông và các quyền tự do. Theo các điều khoản trong cam kết chuyển giao Hồng Kông từ quyền cai trị của Anh cho Trung Quốc vào năm 1997, Bắc Kinh đồng ý rằng Hồng Kông sẽ tiếp tục được hưởng mức độ tự trị cao cho đến ít nhất là năm 2047. Giám đốc điều hành Hồng Kông Carrie Lam đã nhấn mạnh rằng luật an ninh quốc gia được Bắc Kinh áp đặt vào năm 2020 sẽ không ảnh hưởng đến quyền tự do báo chí. Trở lại về cuộc đối đầu Mỹ-Trung có liên quan đến Đài Loan, giống như hầu hết các quốc gia trên thế giới, tuy không có quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan, nhưng Mỹ luôn là nước ủng hộ quan trọng nhất của hòn đảo. Trước sự tức giận chỉ trích của Trung Quốc, chính quyền của cựu Tổng thống Donald Trump cũng như Tổng thống đương nhiệm Joe Biden ngày càng đẩy mạnh hợp tác với Đài Loan để giúp hòn đảo phát triển kinh tế, quốc phòng và các thể chế dân chủ. Ông Raymond Green, đại diện đại sứ quán thuộc Viện Hoa Kỳ tại Đài Loan cho rằng, Mỹ không còn coi Đài Loan là vấn đề trong mối quan hệ của chúng tôi với Trung Quốc. Chúng tôi coi đây là cơ hội để thúc đẩy tầm nhìn chung của chúng tôi về một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Đồng thời cũng là một ngọn hải đăng cho các dân tộc trên thế giới đang khao khát một thế giới công bằng, an toàn, thịnh vượng và dân chủ hơn. Nhận thấy mối quan hệ của Mỹ và Đài Loan ngày càng khăng khít trong những tháng gần đây, Trung Quốc cũng đã không ngừng gia tăng sức ép cho Đài Loan
bằng hàng loạt hành động đe dọa từ các máy bay chiến đấu, máy bay ném bom để buộc hòn đảo phải chấp nhận sự cai trị của mình. Thậm chí Trung Quốc còn nhiều lần tuyên bố không ngại chiến tranh, sẽ dùng vũ khí thống nhất Đài Loan nếu hòn đảo tuyên bố độc lập. Bàn về khả năng đánh chiếm Đài Loan, tướng Mark Miller, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ mới đây cho rằng Trung Quốc không có khả năng cũng như ý định chiếm Đài Loan trong vòng 1 đến 2 năm tới, bởi việc tấn công Đài Loan đòi hỏi Trung Quốc phải có chiến lược đánh trận cực kỳ phức tạp và tốn kém. Nhận định này của tướng Mark Miller trái ngược với những cảnh báo trước đó của các đô đốc Hoa Kỳ, những người cho rằng chiến tranh Trung Đài có thể sắp xảy ra. Sau cuộc chạm trán với tàu khu trục của Anh ở Biển Đen diễn ra mới đây, một quan chức cấp cao của Nga tuyên bố rằng nước đây đã sẵn sàng nổ súng vào các tàu chiến xâm phạm vào lãnh hải của họ nếu không chú ý đến các cảnh báo. Phía Nga cho biết một trong các tàu chiến của họ đã bắn cảnh cáo và một máy bay chiến đấu đã ném bom trên đường đi của tàu khu trục Defender của Anh vào hôm thứ Tư ngày 23 tháng 6 để xua đuổi con tàu này ra khỏi vùng biển gần thành phố Sevastopol của quần đảo Crimea. Kể từ sau chiến tranh lạnh, đây là lần đầu tiên Moscow thừa nhận đã sử dụng đạn thật để răn đe tàu chiến của Anh, một thành viên của NATO, nhấn mạnh mối đe dọa xung đột quân sự gia tăng trong bối cảnh căng thẳng Nga và phương Tây. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết vào hôm qua ngày 24 tháng 6 rằng sự bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ của Nga là mệnh lệnh tuyệt đối, không nước nào có thể xâm phạm biên giới của Nga. Đồng thời, ông nói thêm rằng nó sẽ được bảo vệ bằng mọi cách, ngoại giao, chính trị và quân sự nếu cần. Ngoài ra, Thứ trưởng Ngoại giao Nga còn mỉa mai Hải quân Anh nên đổi tên tàu khu trục Defender của mình thành Aggressor, có nghĩa là người hung hăng. Khi được hỏi Nga sẽ làm gì để ngăn chặn các cuộc xâm nhập như vậy trong tương lai, ông Ryabkov nói với các phóng viên rằng nếu cảnh báo không giúp ích được gì, chúng tôi có thể ném bom thẳng vào các mục tiêu chứ không chỉ trên đường đi. Trong khi đó, phía Anh phủ nhận các cáo buộc trên, khẳng định tàu của họ không bị bắn. Đồng thời, Vương quốc Anh cho rằng con tàu đang thực hiện một hành trình thông thường qua một tuyến đường du lịch được quốc tế công nhận và vẫn ở trong vùng biển Ukraine. Đáp trả bình luận của Nga, Thủ tướng Anh Boris Johnson cho biết nhóm tấn công tàu sân bay Defender đã đi qua vùng biển quốc tế và phù hợp với luật pháp. Ông Boris còn tung ra lời mỉa mai về phía Nga trong cuộc phỏng vấn với phóng viên rằng họ là con gấu. Giống như hầu hết thế giới, Anh công nhận Crimea là một phần của Ukraine, bất chấp việc bán đảo này bị Nga sáp nhập vào năm 2014. Được biết, bán đảo Crimea nằm ở phía nam Ukraine và ở phía tây của miền Kuban thuộc Nga. Sau cuộc khủng hoảng Crimea năm 2014, bán đảo này đã được Nga sáp nhập vào lãnh thổ này trong một cuộc trưng cầu dân ý của cư dân trên bán đảo. Chuyển sang một thông tin khác rất đáng chú ý ở châu Á. Công ty Massag có trụ sở ở Hoa Kỳ vừa chụp được hình ảnh vệ tinh cho thấy tàu trinh sát và 2 máy bay quân sự lớn của Trung Quốc đã xuất hiện ở đá chữ thập thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam vào ngày 9 tháng 6. Hình ảnh được chụp lại cho thấy 2 máy bay gồm một máy bay tuần thám Y-8Q và một máy bay cảnh báo chỉ huy trên không KC-500 đổ ngay trước một nhà chứa, xuất hiện cùng với đó là một số phương tiện như xe tiếp nhiên liệu. Trước hành động ngang nhiên xâm phạm trái phép này của Trung Quốc, vào chiều hôm qua ngày 24 tháng 6, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết, Việt Nam có đầy đủ bằng chứng và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền với hòn đảo Trường Sa là phù hợp với luật quốc tế. Mọi hoạt động xâm phạm đến chủ quyền và các quyền liên quan của Việt Nam tại quần đảo Trường Sa là bất hợp pháp và vô giá trị. Việt Nam đề nghị các bên không làm phức tạp thêm tình hình Biển Đông và đóng góp tích cực cho hòa bình ổn định trên Biển Đông, tạo điều kiện thuận lợi cho việc đàm phán bộ quy tắc ứng xử trên Biển Đông. Ngoài ra, bà Hằng còn lên tiếng phản đối mạnh mẽ dự án gắn thẻ thực vật của chính quyền Hải Nam Trung Quốc đối với quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam. Theo thống kê của Liên Hợp Quốc cho biết vào hôm qua ngày 24 tháng 6, ước tính có khoảng 230.000 người đã phải di dời và đang cần hỗ trợ do cuộc giao tranh và bạo lực ở Myanmar trong năm nay. Myanmar đã rơi vào khủng hoảng kể từ khi cuộc đảo chính xảy ra vào ngày 1 tháng 2, lật đổ chính phủ dân cử, gây ra sự giận dữ trên toàn quốc. Sự việc này đã dẫn đến các cuộc biểu tình, giết người và các trận chiến trên một số mặt trận giữa quân đội và tổ chức quân đội dân sự mới thành lập. Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc, gọi tắt là OCHA, cho biết các hoạt động cứu trợ vẫn đang diễn ra nhưng đã bị cản trở bởi các cuộc đụng độ vũ trang ở nước này. Liên minh quốc gia Karen KNU, một trong những nhóm dân tộc thiểu số lâu đời nhất của Myanmar, vừa bày tỏ lo ngại về việc quân đội sử dụng vũ lực quá mức trên cả nước, khiến cho số người thiệt mạng do bạo lực leo thang. Trong một tuyên bố, Liên minh KNU cho biết sẽ tiếp tục chiến đấu chống lại chế độ độc tài quân sự của quân đội và bảo vệ hết mức có thể cho người dân và dân thường không có vũ khí. Theo Hiệp hội Tù nhân Chính trị AAPP, ít nhất là 877 người đã bị lực lượng an ninh giết chết và hơn 6.000 người đã bị bắt kể từ cuộc đảo chính. Nỗ lực ngoại giao của các nước Đông Nam Á nhằm chấm dứt cuộc khủng hoảng và bắt đầu đối thoại đã bị đình trệ và các tướng lĩnh cho biết họ sẽ bám sát kế hoạch lập lại trật tự và tổ chức bầu cử trong 2 năm.
Một phần tòa nhà dân cư 12 tầng ở cộng đồng Surfside gần thành phố Miami, bang Florida vừa sụp đổ hôm qua ngày 24 tháng 6 khiến nhiều người thiệt mạng. Đây là video ghi nhận hiện trường vụ việc diễn ra. Khoảng 55 căn hộ trong tòa nhà Chamban Tower South đã bị sập vào lúc 1 giờ 30 sáng theo giờ Hoa Kỳ. Đồ gia dụng và rất nhiều đồ đạc đang bị treo lơ lửng, sập xệ bên ngoài những bức tường bị hư hao sau một cơn ngã sập. Những hình ảnh như ghế sofa, thảm trải sàn, thậm chí cả giường tầng của một đứa trẻ được ghi lại cho thấy cuộc sống quá mong manh và tai nạn đối với con người luôn có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Các quan chức cho biết, hàng trăm nhân viên cứu hỏa và cứu hộ đã lùng sục qua hàng tấn đống đổ nát, đã có ít nhất là 35 người thiệt mạng và hàng chục người dân chưa được tìm thấy. Không rõ đã có bao nhiêu người bên trong lúc xảy ra vụ việc. Được biết, tòa nhà Chamban Tower South được xây dựng vào năm 1981, có hơn 130 căn hộ, khoảng 80 căn trong số đó đã có người ở. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị đến phút cuối cùng của bản tin. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin tiếp theo ngay trên kênh FBNC.